mua bánh trung thu với mình nào các bạn ơi. Chị ơi em muốn mua bánh trung thu ạ. Được rồi, để chị giới thiệu cho em các loại bánh nhé. Đây là bánh trung thu 30k. Cho em xem loại đắt hơn đi ạ. Đây là loại 100.000. Loại 1 triệu thì sao ạ? Loại 1 triệu thì như này em. Thế loại 100 triệu. Đây là bánh trung thu 100 triệu, kim cương rát vàng luôn. Tuyệt vời, bánh đẹp quá. Thế bánh trung thu vô giá như thế nào ạ? Rất tiếc, chị không có bánh trung thu vô giá đâu em. Thế thì em biết tìm ở đâu bán bánh đó ạ? Trung thu chính là Tết đoàn viên, gia đình quây quần chính là điều vô giá em ạ. Ôi thì ra là như thế. Các bạn ơi nhấn like và đăng ký để về ăn bánh trung thu vô giá với gia đình nhé.